chậm đi. Chậm đi, chậm đi. Em xem ha, không? Hơi hại đấy. Dạ nó này. Ngon đó. Nó đẹp. Lên vậy chơi. Mấy nắm cái mà cắn nhá. Một cái túi giò được 3 cái. Đấy một. 5 cân. Đặt tiền gì đây? Đấy nha. Cảm ơn chị nha. Thế tại sao đi tới cho em? Cảm ơn Đi mà chân gì mà? Bye bye đi, bye bye đi. Bye bye chị em không? Bye bye chị em không? Thầy ơi, đây con. Thầy ơi. Thầy ơi. Đây mà. Đấy cái đó. Dạ, đi chào nè. Cái này năm năm còn cái gì đó bạn nhiên cái 10 nghìn là vì cái mấy bạn nhiên với 5 nghìn là Mấy bạn cho 20 cái nắm là 2.000. 2 nghìn là đấy này, 70.000 là 9 bạn. là tiền lại. Đây luôn đấy. À đây đây đây. À xong rồi. À được rồi, dạ. Cảm ơn nha. Dạ. Con bye bye bạn, bye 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 bye. Chào bye bye. Rồi, đi về nhá. Đi cái nặng các bạn. Bạn ơi. Cắt tóc cho hai cái sủi đi con. Không đây nha. Nha. Đổ lên là chảy. Ok ok. Ok.
nhìn kìa. Nhìn kìa, nhìn kìa, nhìn kìa. Xong mẹ lấy đó, mẹ lấy đó. Con thấy thì. Xong rồi. Mẹ. Ôi trời ơi. Mẹ lấy chứ. Mẹ. Mẹ lấy nó, mẹ lấy nó. Sắp xong, ok. Ok rồi. Làm bố hủi. Rồi, đến đâu rồi. Ôi xong vô mà. Mày xuống nghỉ thôi. Ok. Xong rồi. Múa đây.
mày rồi ơi. Được rồi, xong mày rồi. Mày cho chóng xí vào trong đây. Ok này này, mày tự. Gặm. Gặm.